Xin chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong video hôm nay. Ngày cưới được xem như là ngày trọng đại nhất, bước ngoặt cuộc đời của một đôi nam nữ. Mọi thứ như hoa cưới, cỗ bàn, khách mời và nhiều thứ khác đều sẽ được chuẩn bị rất chu đáo. Nhưng mà dù có tính tới tính lui như thế nào thì vẫn có những tình huống bi hài ngoài kiểm soát đến ngỡ ngàng xoay quanh hai nhân vật chính trong ngày đặc biệt này. Nó làm cho đám cưới không chỉ là ngày hạnh phúc của tân lang và tân gia nhân mà còn trở thành niềm vui bất tận cho người chứng kiến. Sau đây chúng ta hãy cùng khám phá những tình huống sai lầm tai hại nhất trong đám cưới đã được camera quay lại. Chắc hẳn sẽ không có bạn nào muốn dính vào những tình huống dở khóc dở cười này đâu. Bố chồng nhận nhiệm vụ cầm hộp nhẫn để đôi trẻ trao nhau. Vậy mà nhẫn chưa trao thì quần của người bố chú rể lại tuột. Rất lâu sau nhưng mọi người vẫn phải nhịn cười để đám cưới được diễn ra theo đúng kế hoạch. Đánh rơi cô dâu. Đám cưới nào cũng có nghi thức rước dâu, thế nhưng chú rể này lại vô tư đến nỗi không hề hay biết mình đã đánh rơi cô dâu lúc nào, cứ vô tư lái xe một mạch về nhà. Để không gặp phải tình huống dở khóc dở cười này, các bạn nam nhớ là đừng rước dâu bằng xe đạp nhé. Chú rể dắt tay cô dâu chào mừng quan khách, bất ngờ chú rể bị trượt chân và rách cả quần. Đi ăn đám cưới nhưng người phụ nữ này dường như không biết bữa tiệc được tổ chức ở hồ bơi. Thế là trước khi ăn, bà ấy đã đi tắm trước. Không lượng sức mình. Dự tính bế cô dâu như công chúa cho lãng mạn trong ngày trọng đại, nhưng chú rể đã không lượng được sức mình và cả cân nặng của cô dâu. Thế là từ lãng mạn trở thành lãng xẹt khi cả hai đã ngã đùng ra đấy. Trò chơi. Hình ảnh ghi lại cảnh cô dâu đang đi vào lễ đường thì bất ngờ có một cậu bé chạy đến nhảy chồm lên áo cưới cô dâu, tự như đang chơi cầu trượt. Đây là bài học cho những ai dắt trẻ đi ăn, cần phải quản chúng thật kỹ nhé. Ăn đám cưới người yêu cũ. Làm gì cho ngầu khi đi ăn đám cưới người yêu cũ? Hãy comment ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Thanh niên này đã có màn tròng chuối ngược để hát trong ngày vui của người yêu cũ. Auto ngầu đúng không các bạn? Mời bạn thân ăn cưới. Nếu mời bạn thân ăn cưới, bạn nên ngừa đến tình huống sẽ bị tròn tập thể như thế này, kẻo không lại có đám cưới nhớ đời với tụi bạn. Vấp ngã. Đi vào lễ đường nhưng cô dâu lại bất ngờ dẫm lên váy cưới của mình và vấp ngã đến tuột cả váy. Một hôn lễ phải nói là đầy kỷ niệm với cặp đôi này. Ở một diễn biến khác, chú rể phụ lại trở thành tội nhân khi vấp ngã lúc đi lên trao nhận cho cô dâu chú rể. Sai lầm này đã làm cho cô dâu và cả cha xứ phải ngã nhào. Rơi nhẫn. Cặp đôi này đã lựa chọn bến tàu để trao nhẫn vào ngày trọng đại nhất của mình, nhưng nó đã trở thành ngày hối hận nhất trong đời họ khi chiếc nhẫn cưới chưa kịp trao đã rớt luôn xuống hồ. Các bạn nên lưu ý, nếu có chọn khung cảnh như cặp đôi này thì phải hết sức cẩn thận nhé. Con ngựa. Kế hoạch tổ chức đám cưới của một chú rể đã bị xáo trộn. Một con ngựa bỗng dở trứng khi anh vừa cưỡi lên nó chuẩn bị cho lễ cưới. Sau một hồi xoay vòng trống cả mặt, tưởng chừng nó đã chịu ngồi im, nhưng bất ngờ con ngựa lại chở chú rể chạy đi trốn luôn. Còn mọi người thì có một phen hú hồn con trồn khi trên đường bôn tàu của mình nó đã hất luôn chú rể xuống đất. Chú chó và cô dâu. Ai có ngờ rằng ngay tại hôn lễ, khi mọi người đang vui với tân lang tân nương thì con chó lại chạy đến tè lên váy cưới cô dâu. Tình huống bất ngờ này làm những người có mặt đang vui càng vui hơn. Đút bánh. Đây là phong tục trong ngày cưới, nhưng có lẽ cô dâu chỉ muốn đùa, mà chú rể lại là người không thích đùa, nên đã tát thẳng vào mặt cô dâu mới của mình trong sự ngỡ ngàng của cô dâu và những người chứng kiến.
Chim cánh cụt. Cô dâu này đã có một lễ cưới đáng nhớ trong đời khi bị vị khách mời đặc biệt của mình chơi xấu. Trong lúc chuẩn bị chụp ảnh thì con chim cánh cụt đã ỷ vào bộ áo cưới xinh đẹp của cô dâu. Sau vụ này, chắc chú chim sẽ bị tống về Bắc Cực cho coi. Tham khảo ý kiến. Khi cha xứ hỏi chú rể có đồng ý cưới cô dâu hay không, thay vì trả lời như kịch bản của bất kỳ lễ cưới nào, thì chú rể lại khiến nhiều người không thể nhìn được cười khi quay ra bàn bạc, tham khảo ý kiến của các phù rể khá lâu mới quay lại trả lời yes. Theo bạn, tại sao chú rể phải tham khảo ý kiến? Hãy để lại câu trả lời của bạn bên dưới video nhé. Chú rể nhào lộn. Quá vui mừng vì được thoát ế, chú rể trong đoạn video được ghi lại này đã có màn nhào lộn đầy ngẫu hứng trong tiệc cưới. Để rồi tông ngã luôn cả cô dâu. Các bạn nam nhớ đấy, vui thôi đừng vui quá, kéo lại hối hận không kịp. Ném hoa. Phần hào hứng nhất của mỗi tiệc cưới là phần ném hoa cưới. Nhưng cô dâu này đã có màn ném hoa có 102. Cú ném đầu tiên chính là cô lại chụp đường hoa. Nhưng đến màn ném thứ hai thì bó hoa dính luôn trên chùm đèn trang trí. Khui xăm banh, bản quyền khá nặng. Một trong những nghi thức không thể thiếu trong đám cưới đó là khui xăm banh. Nhưng cặp đôi này đã có màn khui xăm banh đi vào bệnh viện mắt. Trong lúc chờ chú rể mở nắp, nhưng không biết vì sao chiếc nắp chai xăm banh lại bật ra, bay trúng vào mắt cô dâu. Sập cầu. Bát hoa. Trong khi cô gái hào hứng bát hoa cưới từ cô dâu thì camera lại quay được cảnh anh người yêu ngao ngang lắc đầu khi bồ mình bát đường hoa. Một trường hợp bát hoa khác, vì muốn thoát ế sớm nên cô gái này đã cố gắng chăm bát hoa đến té sắp mặt. Còn trong trường hợp này, cô gái cũng đã ngã trọng cảnh vì muốn nhạc hoa cưới đến bất chấp. Video đến đây là kết thúc. Nếu có câu chuyện nào vui trong ngày cưới của bạn hay là bạn đi ăn cưới thì hãy chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.